Nửa đêm, người đàn ông này nhận được một cuộc điện thoại kỳ lạ. Người bên kia nói sẽ hại cả nhà anh ta, bảo anh ta sớm chuẩn bị. Nhưng người đàn ông không để tâm. Nửa tháng sau, nhà người đàn ông bắt đầu xảy ra những chuyện kỳ lạ. Con trai vốn kén ăn bỗng dưng ăn rất nhiều. Một ngày có thể ăn 10 con lợn. Và dường như không bao giờ có cảm giác no. Nhưng người cũng ngày càng gầy. Đến bệnh viện kiểm tra, thì phát hiện là suy dinh dưỡng rất nặng. Các cơ quan không nguyên vẹn. Người đàn ông hoảng sợ, tìm rất nhiều thầy. Từ nhà cửa đến mộ tổ tiên đều xem hết. Trước sau tiêu hết vài triệu. Nhưng con trai vẫn không khá hơn. Cuối cùng qua giới thiệu của bạn, mới quen biết với vị đạo trưởng phong thủy Hải Thành. Hải đại sư. Hải đại sư, ông phải cứu con trai tôi. Tôi chỉ có mỗi đứa con trai này. Tôi còn trông cậy vào nó nối dõi tông đường, dưỡng già bồi táng cho tôi. Ông nói xem phải làm sao đây? Trên giường bệnh là một thanh niên gầy yếu. Mặt mày xanh xao, thậm chí có thể nhìn thấy xương sườn qua lớp áo, nhìn như thể là một con nghiện thuốc phiện thời xưa vậy. Tôn tổng, quý công tử nhà ông bị người ta đặt bùa. Người này thuật pháp tinh xảo, tôi cũng không nhìn ra. Tôn tổng, ông nên tìm người khác giỏi hơn đi. Hải đại sư, ông là hội trưởng hội phong thủy Hải Thành đấy. Nếu cả ông cũng không giải quyết được, thì con trai tôi chẳng phải chết chắc sao? Chỉ cần ông cứu được mạng con trai tôi. 2 triệu, Tôn mộ đây xin dâng hai tay. Hải đại sư nghe xong mắt sáng lên, nhưng vẫn cố tỏ ra bình tĩnh, vuốt vuốt chòm râu. Tôn tổng, không phải tôi không giúp. Chủ yếu là bùa này khác với các loại phép thuật khác. Tôi phá bùa của họ. Họ sẽ bị phản vệ của bùa. Đối với chúng tôi những người tu luyện, gần như là sống chết không tha. 3 triệu, Tôn tổng, người đặt bùa này rất tinh xảo. Không phải người thường. 5 triệu, Tôn tổng nghiến răng giơ 5 ngón tay. Sau đó tỏ ra đau lòng nói, Hải đại sư, tôi chỉ có thể lấy ra nhiêu đây thôi. Ôi, Tôn tổng có lòng rồi, vậy tôi cũng chỉ có thể liều mạng. Lấy mạng ra này cố gắng giải bùa thôi. Nghe lời này, Tôn tổng cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Không khó nhận ra, Hải đại sư này vẫn có trọng lượng trong lòng ông ta. Hải đại sư hít một hơi thật sâu, nhắm chặt mắt, bàn tay phải niệm chú, miệng lẩm bẩm, anh ba la cả na xỉ muội, thiên linh linh địa linh, á ba la xỉ bùa, anh ba la mau xuất ra. Theo nhịp niệm chú của ông ta, cặp mắt Tôn tử cũng đột ngột mở ta. Khi thấy Tôn công tử trên giường bệnh mắt thâm tím, những mạch máu màu tím đen chi chít đầy hốc mắt, như thể những con giun đất đang bò vậy. Lúc này thấy Hải đại sư mở mắt thần, một người phụ nữ đầu tóc rối bời bỗng nhiên vùng vẫy thoát ra khỏi hốc mắt của chàng trai, mở miệng đầy răng nhọn, hét vào mặt Hải đại sư mà không phát ra tiếng. Thấy người phụ nữ ấy trông rất gầy, như một bộ xương bọc da. Xung quanh Tôn tổng và đạo đồng chỉ cảm thấy một luồng gió âm u thổi qua, toàn thân lạnh buốt, yêu nghiệt láo xược. Nói xong hai tay liên tục niệm chú, chuỗi tràng hạt trong tay đánh thẳng vào bóng ma ấy. Tiếng kêu thảm thiết của một người phụ nữ vang lên trong phòng. Lần này thậm chí cả Tôn tổng và đạo đồng đều nghe rõ. Hải đại sư, đây là cái gì thế này? Hải đại sư không thèm để ý đến ông ta. Anh ba la cả na xỉ muội, ta mà gì mau xuất đi. Theo nhịp niệm chú của ông ta, bỗng nhiên xuất hiện một bù nhìn trên chiếc tủ. Trên đầu cắm một lọn tóc đen, trên người bù nhìn còn dán một tờ bùa màu vàng. Chưa kịp nhìn rõ nội dung của tờ bùa, ầm một tiếng, tờ bùa bỗng nhiên bốc khói. Lập tức trong phòng lại vang lên tiếng kêu thảm thiết của một người phụ nữ. Tôn tổng yên tâm, tôi đã phá được bùa này. Người đặt bùa lúc này đã bị phản phệ, không chết cũng bị trọng thương. Tôn tổng nghe xong, đầu tiên mừng rỡ nhìn con trai mình, sau đó nghiến răng nghiến lợi. Con trai tôi luôn hiền lành, là hiểu chuyện, không biết là ai ác tâm như vậy đã đặt bùa cho con trai tôi. Hải đại sư, ông có thể đặt bùa ngược lại không? Tôi muốn người đó chết. Tôn tổng, tôi đã phá được bùa của người kia. Người đó nhẹ thì mất hết đạo hạnh, nặng thì bị phản phệ mà chết. Còn muốn đặt bùa ngược lại à? Hải đại sư, tôi thêm 2 triệu nữa. Tận dụng lúc địch yếu mà đánh. Hải đại sư nhìn về phía bù nhìn đang cháy. Muốn đặt bùa ngược lại cần vật chứng của người đó, nhưng rõ ràng người kia rất cẩn thận, thậm chí còn đặt máy tự hủy. Vừa bị phá trận pháp sẽ tự động cháy nổ. Chắc chắn là người có tâm cơ. Kiểu người này không diệt trừ tận gốc, tương lai cũng sẽ rất phiền phức. Thêm 5 triệu nữa. Tôn tổng, đây là cuộc chiến sống chết. Lỡ sơ sẩy, tôi cũng sẽ phải bỏ mạng. Hải đại sư, ông không phải nói người kia bị trọng thương sao? Đối phó với một người bị trọng thương mà ông cũng không chắc chắn sao? Lúc nãy để phá bùa cho quý công tử, tôi đã dùng hết linh khí của mình, phải về tu luyện 7749 ngày mới hồi phục. Tôn tổng, nếu muốn diệt trừ tận gốc người kia, tôi chỉ có thể dùng chân nguyên bản mạnh tiêu hao tuổi thọ. 5 triệu tôi sẽ đổi mạng già này. Tôn tổng nghe xong nghiến răng nghiến lợi, đắt thế. Thôi được, tốt. Hải đại sư gật đầu đồng ý, giơ ngón tay nhẹ nhàng vuốt lên giường bệnh. Một giọt máu xuất hiện trên móng tay ông ta. Ông ta nhanh chóng nhỏ giọt máu vào đống cho tàn của bù nhìn, rồi bắt đầu niệm chú. Anh bạn chị anh ở A Còng Hạt Si tắc phần trăm và nhân. Theo nhịp niệm chú chúa của Hải đại sư, giọt máu ấy như biết chạy, hòa trộn vào đống cho tàn bù nhìn, biến thành một viên ngọc bằng hạt đậu bay ra ngoài.
Chớp mắt đã biến mất. Hải đại sư, xong rồi à? Yên tâm, ngược lại này chắc chắn sẽ giết chết hắn. Lúc hai người đang nói chuyện, cửa phòng bệnh bị mở từ bên ngoài. Một thanh niên body tả múi, mặt mày thanh tú bước vào một cách ung dung. Anh ta cười nhạt, trong tay còn cầm một viên đất sét màu đen. Ông già, đây là bùa ngược lại của ông à? Cậu là ai? Tà đạo Trương Vô Kỵ. Nói xong, anh ta dùng ngón tay nhẹ nhàng bóp nát viên đất sét. Lập tức, Hải đạo sư và thanh niên trên giường bệnh đều gào thét. Một ngọn lửa chỉ có những người tu luyện mới nhìn thấy, đang thiêu đốt linh hồn của họ. Đây chính là phản vệ của bùa ngược lại. Tôn Tổng lúc này tức giận nói. Cậu là ai? Đến đây làm gì? Đây để giết cả nhà ông. Ông đã chuẩn bị tinh thần chưa? Thằng khốn, sao cậu phải gây sự với nhà tôi? Sao gọi là gây sự? Tôi cũng nhận tiền. Giúp người giải hạn thôi mà. Sao ông lại nói tôi như vậy? Là kẻ nào đã trả tiền cho cậu? Tôi trả gấp đôi. Tôn Tổng, tôi là người rất có đạo đức nghề nghiệp. Nhận việc là tôi sẽ tuyệt đối không nuốt lời. Vô Kỵ nói xong cười nhìn Hải đại sư. Thì thấy Hải đại sư nuốt một viên thuốc, vất vả chống đỡ phản phệ, ngồi xếp bằng trên đất. Nhưng thanh niên trên giường bệnh thì không may mắn như vậy. Tiếng kêu rên ngày càng yếu ớt. Nhìn là biết sắp không qua khỏi. Tôn Tổng thấy vậy, cuối cùng cũng sốt ruột. Cậu không phải muốn tiền sao? 10 triệu đủ chưa? 10 triệu không đủ, tôi cho cậu 20 triệu. Tha cho con trai tôi đi. Tôn Tổng, ông phải nói lý lẽ chứ. Con trai ông như vậy là vì lúc nãy Hải đại sư đã dùng máu của ông ta đặt bùa ngược lại tôi. Ông nên đi tìm Hải đại sư, chứ không phải tìm tôi. Nói xong, Vô Kỵ hít mắt. Nụ cười thường trực trên mặt cuối cùng cũng biến mất. Con trai ông đã làm chuyện gì tốt? Chắc là không biết đâu nhỉ. Người ta, một cô gái bé nhỏ vất vả thi đỗ đại học đến thành phố lớn, thực tập tại công ty của ông. Kết quả bị con trai cưng của ông để ý. Cô đổ không được thì bỏ thuốc, chơi xong thì chụp ảnh. Ép buộc người ta phải ở bên cậu ta. Chưa đầy 1 tháng đã chán. Vung tay lên bảo cô ta đi tiếp khách. Không chịu thì sẽ tung ảnh của cô ta lên mạng. Cô gái không chịu nổi sự nhục nhã, đã nhảy lầu, ông lại có tiền. Dỗ ngọt dàn xếp. Cuối cùng bồi thường 10 vạn là xong chuyện. Cuối cùng truyền thông nói gì nhỉ? Đúng rồi, áp lực học tập quá lớn, thậm chí còn đẩy trách nhiệm lên đầu nhà trường. Có vẻ như ông tiêu tiền cho truyền thông còn nhiều hơn tiền bồi thường. Tôn Tổng nghe xong mắt trợn tròn, lo lắng ngẩng đầu nhìn về phía cửa phòng bệnh. Lúc nãy tiếng kêu thảm thiết của hai người trong phòng không nhỏ đã thu hút không ít người đến đây. Cậu nghe ai nói? Đây không phải là sự thật. Người thân duy nhất của cô gái là bà của cô ấy. Bà của cô ấy bị ung thư gan, ban đầu muốn cố gắng sống đến khi cháu gái kết hôn rồi sẽ tự giải thoát. Không ngờ lại là kẻ đầu bạc tiễn kẻ đầu xanh. Bà cụ dọn dẹp đồ của cháu gái thì phát hiện một cuốn nhật ký. Không ngờ nhỉ, thời đại này mà còn có người viết nhật ký. Biết được sự thật, bà ấy liền bán nhà bán đất, cộng thêm tiền bồi thường 10 vạn của ông. Tổng cộng là 198,7 vạn. Bà cụ dùng số tiền này để mua mạng 5 người nhà ông. Tôi đã nhận lời, 5 người, đúng, nhà ông có 3 người. Cộng thêm người tình của ông ở bên ngoài, bây giờ ông vẫn chưa biết nhỉ. Người tình của ông đang mang thai con của ông, đã hơn 4 tháng rồi. Tôi đã phong ấn tử cung của cô ta, tôi chắc là con trai. Tiếc là ông không có cơ hội gặp nó. Tôn Tổng nghe xong, phinh một tiếng quỳ xuống đất. Lần này ông ta thực sự sợ hãi, nhưng Vô Kỵ không cho ông ta cơ hội nói chuyện. Cười hi hi, mở cửa phòng bệnh. Để lộ vị trí của mình, bác sĩ và y tá đi đến, kiểm tra cho thanh niên trên giường bệnh. Trong lúc đó còn ngạc nhiên nhìn Hải đại sư, vì bộ đồ đạo bào của ông ta rất nổi bật. Còn Tôn Tổng thì hoàn toàn bị họ phớt lờ. Tôn Tổng hãy trân trọng khoảng thời gian cuối cùng với con trai ông đi. Vô Kỵ nói xong liền ung dung rời đi. Nhanh chóng đưa bệnh nhân đến phòng chăm sóc đặc biệt. Ông có phải là người nhà bệnh nhân không? Chúng tôi cần chữ ký của ông. Lúc này Tôn Tổng mới hoàn hồn. Đạo Đồng cũng lo lắng nhìn Hải đại sư. Khi các bác sĩ đẩy con trai của Tôn Tổng ra ngoài, Hải đại sư mới từ từ mở mắt, khuôn mặt nghiêm nghị nói, bản môn tà đạo. Xin đại sư, cầu xin ông nhất định phải cứu tôi. 20 triệu, tôi cho ông 20 triệu. Cầu xin ông nhất định phải cứu tôi. Tôn Tổng sợ hãi. Lúc này ông ta đã không còn tâm trí để lo lắng cho sự an nguy của con trai. So với con trai, ông ta càng sợ hãi Vô Kỵ sẽ đối phó với mình như thế nào. Tôn Tổng, yên tâm, ta sẽ áp chế hắn đến mức sống chết không tha. Hải đại sư, thằng nhóc này thật sự quá kiêu ngạo. Có nên báo cảnh sát bắt nó không? Báo với danh nghĩa gì? Tôn Tổng không thể nói với cảnh sát. Thằng nhóc này đã đặt bùa cho mình. Đây là thời đại khoa học. Tin vào mê tín dị đoan là không được. Thằng nhóc này quá kiêu ngạo. Là bảng môn tà đạo mà dám đối đầu với tôi. Vương Tổng yên tâm. Tối nay tôi sẽ khiến thằng nhóc này chết không toàn thây. Nói xong, ông ta quay đầu nhìn về phía Đạo Đồng. Sau đó Đạo Đồng lấy một sợi tóc trong túi. Sư phụ yên tâm, lúc hắn vào nói chuyện, con đã ở sau lưng hắn, dùng thuật chú lấy được một sợi tóc của hắn. Không tệ, Tôn Tổng nhớ lại cảnh tượng lúc nãy. Tim không khỏi sợ hãi.
Hải đại sư cũng không ổn. Có vẻ như vẫn phải đi tìm cao nhân. Chiều tối, Vô Kỵ cầm một bó hoa đến nghĩa trang. Dừng lại trước một bia mộ. Bá cụ, đừng nói tôi lừa tiền của bà. Chỉ riêng mộ của bà và cháu gái, tiền đã tiêu gần hết. Tiền của bà, tôi không kiếm được một đồng nào. Còn bỏ thêm chút nữa. Lời vừa dứt, một viên đá nhỏ trên mặt đất bỗng nhiên chuyển động. Bà chờ thêm chút nữa, đừng vội đầu thai. Cháu gái bà chết oan. Tôi không giúp cô ấy hoàn thành tâm nguyện, cô ấy sẽ không đi được. Nói xong, bóng của Vô Kỵ dưới chân giống như sinh vật, liên tục vùng vẫy. Cuối cùng mọc 2 cái sừng trên đầu. Miệng cũng bị biến dạng. Sau đó một giọng nói khàn khàn vang lên. Tiểu quỷ, bao giờ mới ăn? Vội gì, tối nay sẽ ăn. Hải lão đạo kia xem ra có chút đạo hạnh, có thể để cậu giải tỏa. Bóng lại bị biến dạng. Sừng trên đầu nhanh chóng biến mất, như thể không có chuyện gì xảy ra. Ánh mắt Vô Kỵ rơi vào một bức ảnh trên bia mộ gần đó. Đó là một bức ảnh di ảnh, cô gái trong ảnh tươi cười rạng rỡ, như thể tràn đầy hy vọng về tương lai. Nhưng một cô gái rạng rỡ như vậy lại chết vì sự nhục nhã của một thằng khốn. Lúc này điện thoại của Vô Kỵ reo lên. Ế lâu, đã bao lâu rồi? Chuyện bên kia vẫn chưa xong à? Tam Phong đã thúc giục vài lần rồi. Chúng ta đã nhận cọc rồi. Nếu anh không về, họ sẽ gây rắc rối. Gây rắc rối? Hư. Tôi còn muốn xem ai dám gây rắc rối với tôi. Vô Kỵ vẫn câu nói đó. Chúng ta đã nhận cọc, cũng phải cho họ một lời giải thích. Nửa tháng sau tôi sẽ về. Được rồi, vậy tạm thời như vậy. Còn bên Tôn tổng? Hải đại sư tay trái cầm lĩnh khí, tay phải cầm kiếm. Ở chính giữa bệ pháp là một bù nhìn. Trên mặt dán một bức ảnh mờ. Là Vô Kỵ. Chụp từ camera giám sát bệnh viện. Tuy không rõ lắm nhưng cũng mơ hồ nhận ra. Còn ở giữa trán bù nhìn, một chiếc đinh quan tài quấn quanh một sợi tóc ngắn, đâm sâu vào giữa trán bù nhìn. Kiếm định hồn. Dơm nặn dáng. Có gỗ mà không thể hóa thành thật. Có miệng mà không thể nói. Theo 2 tiếng niệm chú cuối cùng của Hải đại sư, bỗng nhiên một cơn gió nhẹ thổi qua văn phòng. Tôn tổng thấy vậy mắt trợn tròn. Sau đó thấy chiếc đinh trên sợi tóc như sống lại, luồn qua kẻ hở chui vào bên trong. Lập tức bù nhìn như sống lại. Rung lắc dữ dội, Hải đại sư cầm chiếc chuông đồng, ném thẳng về phía bù nhìn. Một ngọn lửa bốc lên nhưng cho tàn như chất xúc tác. Ngay lập tức bao trùm bù nhìn trong một quả cầu lửa lớn. Chỉ thấy bù nhìn đang giãy giụa trong ngọn lửa, phát ra tiếng kêu rên thảm thiết. Theo ngọn lửa cháy, phần rơm thừa bị đốt thành tro, trông càng giống một người nhỏ nhắn. Theo tiếng hét lớn, ngọn lửa trên bù nhìn phun một tiếng rồi tắt ngấm. Hải đại sư, sao rồi? Cứ xem bù nhìn này chính là thân thể của hắn bây giờ. Tôn tổng nghe xong, ngay lập tức nhìn về phía bù nhìn trên bệ pháp. Thì thấy bù nhìn không biết từ lúc nào đã đứng dậy, nhìn thân hình hoàn toàn không khác gì Vô Kỵ ban ngày. Bù nhìn nhìn quanh, sau đó đột ngột ngẩng đầu lên. Trên đầu chỉ có đèn thôi. Bù nhìn đang nhìn gì thế? Hải lão đạo không để ý đến những điều đó, nâng kiếm gỗ đào lên định đâm vào bù nhìn. Ông ta vung kiếm mạnh, nhưng chỉ nghe tin một tiếng, như tiếng sắt va chạm. Cây kiếm bị bù nhìn dùng tay chặn lại. Hải lão đạo sửng sốt nhìn bù nhìn. Kiếm máu không biết từ lúc nào ở chỗ miệng bù nhìn đã bị rách một đường. Rõ ràng chỉ là một bù nhìn, lúc này lại phát ra tiếng kêu. Tôi đến rồi. Ông già. Hải lão đạo lúc này cũng hoảng loạn. Từ lúc Vô Kỵ dễ dàng đặt bùa ngược lại, ông ta đã biết đạo hạnh của Vô Kỵ nhất định cao hơn mình. Nhưng tối nay mình bất ngờ tấn công, lại dùng dung mạo và tóc của Vô Kỵ để đặt bùa, sao lại bị phá được? Điều khiến ông ta càng hoảng sợ là đây là lần đầu tiên ông ta thấy có thể phản công bằng bù nhìn. Lập tức bù nhìn lao về phía Hải đại sư, cắn vào đại sư. Đại sư kêu lên một tiếng, mũi bị bù nhìn cắn mất một miếng. Ông ta giơ tay ra bắt bù nhìn. Bù nhìn đá 2 chân lại lao về phía đạo đồng, cắn vài cái. Đạo đồng kêu gào không ngừng. Huyền Vũ đại đế hiện diện trước mắt. Huyền Vũ chân quân cấp cấp như lệnh. Bóng bù nhìn đang nhảy lên, bỗng nhiên chân bị cứng đờ, lập tức rơi xuống đất. Đại sư bước tới đạp mạnh một cái, giẫm nát đầu bù nhìn. Con chó này, xem mày có rửa sạch được không? Văn phòng bỗng chốc trở nên im lặng. Đại sư, xong rồi à? Yên tâm, tôi đã giẫm nát đầu nó. Không chết cũng què. Tôn tổng vẫn còn run rẩy, vẫn đi đến trước bù nhìn, xác nhận đầu đã bị dẹp lép, mới thở phào nhẹ nhõm. Sau đó một cơn giận dữ bùng lên, đạp 2 cái vào người bù nhìn. Mày dám hăm dọa tao? Đặt bùa cho con trai tao, mày cứ đặt bùa đi. Con chó này, đi chết đi. Lúc ông ta đang trút giận, điện thoại bỗng nhiên reo lên.
Hello, ai vậy? Tôn tiên sinh. Chúng tôi ở bệnh viện. Rất tiếc phải thông báo cho ông. Vừa rồi, con trai ông đã được xác nhận là chết nào. Tôn tổng đang định đá bù bỗng nhiên cứng đờ. Lập tức nghe thấy tiếng hét thất thanh từ đầu dây bên kia. Bác sĩ mau đến xem. Bệnh nhân sống lại rồi, xương đều găm ra ngoài. Nói bậy, không phải vừa rồi đã xác nhận chết não rồi sao? Sống lại cái gì, mau đến xem. Bệnh nhân thật sự đang động, hơn nữa xương và cơ bị tách rời, đều găm ra ngoài, như thể có một người khổng lồ đang đạp lên. Đạp nát cậu ấy vậy. Còn Tôn tổng ở đây, một mặt ngơ ngác nhìn Bù Nhìn dưới chân. Thấy Bù Nhìn đã hoàn toàn bị dẹp lép, nhưng sợi dây thép làm khung xương găm ra ngoài. Lúc này đều bị ông ta đạp bẹp. Rồi một cảm giác sợ hãi vô cùng lan tỏa khắp người. Đạo Đồng, sợi tóc này thật sự là của bá môn Tà Đạo hả? Đạo Đồng nghe xong nhưng không có bất kỳ phản ứng nào. Cúi đầu xuống, giọt máu nhỏ xuống trước người. Lúc nãy cậu bị Bù Nhìn cắn không nhẹ. Đệ tử, đại sư lại hét lớn một tiếng. Nhưng Đạo Đồng vẫn không có phản ứng. Tôn tổng lại tỉnh táo sau 2 tiếng hét lớn. Nhanh chóng bước tới túm lấy tay đại sư. Hải đại sư, đó là tóc của con trai tôi. Đó là tóc của con trai tôi. Đệ tử. Sư phụ, con lạnh quá. Đó là tóc của con trai tôi. Là ông dẫn nát đầu con trai tôi. Là ông giết chết con trai tôi. Tôn tổng lúc này đã gần như sụp đổ. Cơ chế bảo vệ cơ thể khiến ông ta từ chối thừa nhận bản thân cũng tham gia vào giết con trai mình. Đại sư nuốt nước bọt. Ánh mắt vô thức nhìn về phía cửa phòng làm việc. Ông ta đã định bỏ chạy. Sư phụ, ông cứu con với, trả mạng con trai tôi lại đây. Hải đại sư không chịu nổi nữa, giơ tay lên niệm chú lại, nói. Huyền Vũ đại đế hiện diện trước mắt. Thân về miếu, quỷ về mộ, ma quỷ về núi rừng. Huyền Vũ chân quân cấp như lệnh. Tôn tổng, cho tôi chùi vào bụng ông đi. Được không? Tôn tổng toàn thân run rẩy, lập tức toát một đầu đầy mồ hôi. Tay ông ta vẫn nắm chặt cánh tay đại sư. Tôn tổng, được không? Khoan đã. Chưa kịp niệm chú, Đạo Đồng lao tới, xông thẳng vào bụng Tôn tổng. Bàn tay trong múm mĩm lúc này như dao nhọn tiến vào, rồi rút ra. Tôn tổng lúc này như không cảm nhận được đau đớn, một mặt không thể tin được nhìn vào bụng mình. Sao lại thế này? Mình rõ ràng có rất nhiều tiền, cuộc sống tốt đẹp còn chờ mình hưởng thụ. Sao có thể trích được? Ảo giác, nhất định là ảo giác. Hải đại sư chứng kiến tất cả, sắp bị dọa phát điên. Lập tức lật tay phải, trong tay đã có thêm một con dấu nhỏ. Lúc con dấu nằm trong tay, toàn bộ khí thế của Hải đại sư thay đổi. Ông ta có được địa vị ngày hôm nay có liên quan mật thiết đến con dấu này. Ấn mạnh lên lưng Đạo Đồng. Bách vô kiêng kỵ, đại sư hét lớn một tiếng, phụt một tiếng, Đạo Đồng ngã xuống đất. Như thể đột nhiên có một ngọn núi nằm đè lên người, thậm chí còn khó thở, miệng há hốc. Sau đó đại sư quay đầu bỏ chạy. Tôn tổng, việc này không thể trách tôi. Hắn nói sẽ giết cả nhà ông, tôi chỉ không bảo vệ được ông thôi. Đừng tin tôi, nếu không thì đừng trách tôi không nể tình, để ông hồn phi phách tán. Đại sư nói xong như thể đã lấy lại được sự tự tin, thậm chí hô hấp cũng đều đặn hơn. Thang máy từ từ chạy xuống. Không bao lâu, đinh một tiếng, thang máy dừng lại. Ra đi, tôi biết là cậu. Người ta có hiểu hay không, bây giờ người đã chết. Chúng ta cũng không còn ân oán, hay là mỗi người đi một con đường. Ngay khi ông ta chớp mắt, bỗng nhiên cảm thấy một luồng nóng. Phát hiện ra một bóng đen trước mặt. Bóng đen trông có vẻ to lớn. Trên đầu còn mọc 2 cái sừng, một luồng nóng khó cưỡng phát ra từ người nó. Đây là... Hải đại sư chỉ há miệng, cảm thấy cổ họng như sắp nứt ra vậy. Không nói được một lời, ông ta định giơ tay lên phản công. Nhưng thấy cả cánh tay, không biết từ lúc nào đã trở nên khô héo như cành cây. Suy nghĩ của Hải đại sư dừng lại ở đây. Đột ngột ngã xuống đất, con dấu mà ông ta luôn cầm trong tay cũng rơi xuống đất. Bóng đen trên mặt đất bị biến dạng, con dấu từ từ chìm xuống, cuối cùng biến mất. Bóng đen lắc một cái, từ từ tan biến trong thang máy. Lúc này trong phòng giám sát, bảo vệ nhìn màn hình giám sát há hốc mồm. Lão đạo kia tự biến thành xác khô. Không đúng, tôi thấy lúc này ông ta chỉ vào không khí. Anh nói có phải là đang làm phép trừ tà? Kết quả là không thắng được đối thủ. Đừng dọa tôi, không thể nào. Hay là chúng ta báo cảnh sát? Đúng rồi. Báo cảnh sát, 2 người từ đầu đến cuối không ai dám đi xem tình hình. Vì mỗi tháng chỉ có chút tiền đó. Chơi ngu gì mà liều mạng. Sáng hôm sau, thành phố sôi sục.
Danh nhân nổi tiếng bị sát hại. Hung thủ là trợ lý của Hái hội trưởng hội phong thủy. Còn Hái hội trưởng và trợ lý cũng đều chết trong tòa nhà. Người thừa kế của tập đoàn Tôn Thị cũng chết trong phòng chăm sóc đặc biệt vì bệnh lạ. Bệnh viện tuyên bố bệnh nhân bị bệnh truyền nhiễm. Đã hỏa táng vào tối hôm đó, hoàn toàn không có cơ hội điều tra. Lần này tập đoàn Tôn Thị chỉ còn lại Tôn phu nhân. Kết quả sau khi điều tra của cảnh sát, vụ án mạng đêm qua, một trong hai nạn nhân là Tôn phu nhân. Còn người kia là người tình của Tôn tổng đang mang thai. Đêm qua, Tôn phu nhân dẫn người đi đánh ghen, đánh chết người tình. Kết quả khi định rời đi, anh trai của người tình đã về, thấy cảnh tượng này, ngay lập tức điên cùng đâm một nhát dao, đưa cả nhà đi đoàn tụ. Trong một đêm, cả nhà Tôn tổng bị diệt môn, tin tức này nhanh chóng lan truyền. Lúc đó mọi người đều nói đủ kiểu, nhưng chủ đề được bàn tán nhiều nhất vẫn là hai chữ. Tôn tổng ban đầu là làm giàu từ quán bar, sau đó lột xác thành doanh nhân gương mẫu. Là người thành phố lâu năm, chẳng ai không biết ông ta là loại người như thế nào. Đối với việc cả nhà họ bị diệt môn, người thành phố chỉ có vỗ tay hoan hô, không ai thương hại. Lúc này, Vô Kỵ chuẩn bị rời khỏi nghĩa trang. Chuyện đã kết thúc, cô gái cuối cùng cũng chịu đi đầu thai cùng bà.